Well, it's been fun. I've been out meeting a lot of you. Wow, phải nói là gặp các bạn cũng khá là nhiều rồi ha. Where are my Romanian friends in the Mấy người bạn back? Romani với tôi đâu rồi? I can't hear you. Không có nghe được. Where's my Hungarian friends? Mấy người bạn Hungary đâu? You know, as I get around and talk to all of you, and as I get around the world, Bạn có biết là mỗi lần đi vòng quanh thế giới rồi gặp mấy bạn nói chuyện đó, there are the same concerns all around the thì world. lúc nào như thế giới này có một cái điều họ quan tâm, How do you do the business? làm cái nào mình làm kinh doanh công việc này, How can you be successful? làm cái nào bạn thành công được, Will I have to sacrifice much? mình có phải hy sinh nhiều không, How do I spend my time? làm cách nào mình bỏ cái thời gian của mình ra đây, How can I be a team elite? làm cách nào thành team elite đây. We don't teach you how to be rubies. Chúng tôi không có dạy bạn cách thức thành ruby, We don't even teach you how to be diamonds. không có dạy bạn cách thức thành diamond. We teach you to be the best of the best. Tôi dạy bạn cách thức thành người giỏi nhất trong những người giỏi nhất. Team elite. Team elite. How many of you out there in the audience are going to Bao be nhiêu team bạn elites? khán giả dưới If you're kia going to muốn be a thành team team elite, elite? I want you to Nếu các bạn muốn thành stand. team elite thì mời các bạn đứng lên đi. I want you to stand tall. Muốn các bạn đứng thì là cao lên. Do you believe it? Các bạn có tin điều đó không? Okay. Okay. Ok. All right. There's no one else except for me and you right now. Bây giờ không có ai trừ tôi với bạn ở đây hết. It's just you and me at my house, Thế là bạn với tôi đang ở nhà tôi, one on one. nói chuyện 1-1 với nhau. And you can ask me any question you want. Và bạn hãy hỏi tôi bất kỳ câu hỏi nào mà bạn thích. And the real question you ask yourself, can you do it? Và câu hỏi đầu tiên mà muốn hỏi bạn là liệu bạn có thể làm được hay không? Can you do it? Bạn có làm được hay không? You. Bạn đó, Can you do it? bạn làm được không? I mean, can you? Bạn làm được không? What does it take to become a team elite? Thế thì bạn cần phải làm cái gì để thành team elite? All right. Now listen to me. I'm telling you the truth. Ok, các bạn nghe kỹ nè, nói cho bạn nghe sự thật You are đây. the only one that can determine whether you're going to be team elite or not. Bạn là người duy nhất có thể đưa ra quyết định là bạn thành team There elite is hay no không. one else that can decide Không that. bất kỳ người nào khác có thể quyết định giùm cho bạn được. No one can decide that. Không ai làm được điều này cho bạn. You are the only one that determines that. Bạn là người duy nhất làm You're the điều only này. one that's going to determine whether you're going to own your life. Bạn là người duy nhất có thể quyết định được là liệu bạn có sở hữu Are cuộc you đời going của to bạn own hay your không. life? Liệu bạn có sở hữu được cuộc đời của mình hay không. I like this guy. All right, so how do you own your life? Làm cách nào bạn sở hữu cuộc đời của mình? What are you going to do to own your life? Bạn làm điều gì để sở hữu cuộc đời? It's called discipline. Người ta gọi cái là kỷ luật đó. And it starts a lot of times when you're this age. How old are Và you? bạn biết là nó bắt đầu từ lúc bạn rất là trẻ, bao nhiêu tuổi? 12. 12 tuổi. 12, we got a young team elite here. 12 tuổi là mình có Pound một on người it, team baby. elite rồi. All right. So here's some mechanics that I'm going to teach you right now that you have to do to be successful at this business. Chính vì vậy có vài cái đường lối sẽ hướng dẫn bạn cách thức để bạn The thành first team thing you elite. got to decide is when you're going to be there. Thứ nhất là bạn phải đưa ra quyết định là khi nào bạn thành team I want elite. you to start with the end in mind. Tôi muốn các bạn đưa ra cái kết thúc suy nghĩ của mình Okay? trong đầu You mình. guys got to decide when it is that you're going to rock and roll. Bạn phải đưa ra quyết định là khi nào thì bạn sẽ thành công rực Is rỡ. it 2 years from now? Có thể là 2 năm từ bây giờ, Is it 15 years from now? hay là 15 năm từ lúc You này. got to make that decision. Bạn phải là người đưa ra quyết định. And none of the decisions are wrong. Và không có quyết định nào là sai hết. I did it in 8 hours. Team elite. Tôi làm quyết định đó 8 tiếng đồng hồ. I know people that have taken them 17 years to make team elite. Tôi biết một số người á, làm cái này là tốn The first 18 time năm. I was recognized as a team elite, Lần đầu tiên mà tôi thành quyết định I thành was team sitting elite, at the table with Blake Roney, tôi ngồi trên cái bàn với lại Blake Rooney, the owner of the company. cái người chủ tịch tập đoàn đó. And as I was sitting there with him, there was 2 other people that were being recognized as team elite. Và tôi ngồi cùng với 2 người khác sẽ được công nhận là team 2 elite. ladies from New York City, 2 người phụ nữ đến từ New York, partners.
cộng một sự với nhau. 17 years to become Team Elite. 17 năm để thành team They Elite. had huge obstacles to overcome. Họ có một cái trở ngại rất lớn họ phải vượt qua. There were many times they felt like quitting. Rất là nhiều thời gian họ nghĩ là họ sẽ bỏ cuộc. How many of you feel like quitting sometime? Bao nhiêu bạn nghĩ rằng bạn sẽ bỏ cuộc? I literally wept when I was with these two ladies. Và đó là tôi thật sự là rất xúc động khi mà tôi nói chuyện với hai người phụ nữ Both of này. them had gone through divorces. Hai người đó ly dị với chồng của mình. Both of them had lots of obstacles all 17 years. Rất là nhiều trở ngại khó khăn xảy ra trong cuộc đời của bà đó trong 17 And I năm. don't know if I would have waited 17 years to become Team Và Elite. tôi không biết là liệu tôi có đủ sức để mà chờ 17 năm thành team Elite I như họ hay had không. more respect for them than what I did. Tôi tôn trọng họ hơn tất cả gì mà tôi làm Because được. they stuck with it. Bởi vì họ là người gặp trở Are ngại. you guys going to stick with it? Thế thì bạn có phải là người dừng lại đó hay không? Are you? Có không? It takes you never quitting. Bạn phải nhớ rằng bạn không bao giờ bỏ cuộc. Never quitting. Không bao giờ bỏ cuộc. Loving yourself. Loving yourself. Hãy yêu thương bản thân của mình. How do you love yourself? Làm cách nào để mình yêu thương bản There's a thân của mình? great quote by Shakespeare. Có một cái câu nói của Shakespeare thế này. He says, "To thine own self be true" in Hamlet. Ông nói một câu thế này: tất cả chúng ta yêu thương bản thân của mình trong cuốn To Hamlet. thine own self be true. Thế liệu bạn có phải là người thật thà với bản thân của mình hay không? Are you being true to Liệu yourself? bạn có phải là người thật thà với bản thân của mình hay không? Are you honoring yourself? Bạn có tôn trọng bản thân của mình hay không? Are you showing respect to yourself? Bạn phải học cái cách tôn trọng bản thân của mình. You have to learn to show respect to yourself. All right, so here's some things you can do to show respect to yourself and own your life. Có một vài cách bạn có thể biết để bạn có thể tôn trọng bản thân của mình và tôn trọng cuộc đời của bạn. Okay, the first thing you're going to do is this. Đầu tiên mà cần phải làm To lead the people, you have to get up before the people. để mà dẫn dắt người khác thì bạn phải thức dậy trước Do người you khác. get up with an alarm clock or an opportunity clock? Bạn phải thức dậy với lại cái đồng hồ báo thức hay là đồng hồ báo cơ hội của bạn. Life can be an opportunity if you make it one. Cuộc đời này có thể là một cơ hội rất lớn nếu bạn biết cách làm. Life is the greatest thing we have. Cuộc đời là cái điều tốt nhất mà bạn từng có. Do you honor yourself? Bạn có trân trọng bản thân của mình hay không? Are you showing respect to yourself? Bạn có tôn trọng nó hay không? Are you eating right? Bạn có ăn đúng đồ ăn hay không? Are you taking care of your body? Bạn có chăm sóc tốt cơ thể của mình hay không? Are you being disciplined? Bạn có tuân theo kỷ luật hay không? Discipline is the father of consistency and persistency. Kỷ luật chính là cha đẻ của sự kiên trì và làm việc đều We đặn. must learn to be disciplined. Bạn phải học cái kỷ luật. So the first thing you can do to be disciplined is put together a schedule. Cái cách đầu tiên để bạn đưa ra kỷ luật đó là hãy tạo ra một cái thời khóa biểu của mình. Are you going to be Team Elite? Bạn có thành team lead hay không? Yes. He says yes. What's your name? Anh nói là có, tên là gì? Alexander. Alexander. I want to hear your name loudly. Alexander. Tên nó lớn rồi nè. Alexander. How old are you? Anh bao nhiêu tuổi rồi? 61. 61. 61 When are you tuổi. going to have it done, Mr. 61? Khi nào anh làm xong team lead? Mi hamarabb. Soon enough. All right, now look. Nhanh nhất khả năng có thể. You've got to put together a daily schedule. Chúng ta cần phải đưa ra cái lịch làm việc mỗi ngày. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật. Every day of the week, you got to have a schedule, Mỗi ngày trong tuần bạn phải có cái thời khóa biểu của a mình. detailed schedule. Cái thời khóa biểu phải cụ And thể. you've got to learn to say no Và bạn phải học cái cách nói không to people who are going to mess up your schedule. với những người nào mà sẽ làm loạn cái thời khóa biểu của bạn lên. Can you say no? Bạn nói không được hay không? Yes. Được. I want to hear it with gusto. Tôi muốn nghe thật lớn lên. Yes. Yes. Đúng Okay, không I ạ? believe him now. All right, so you got to have a schedule. Bạn cần phải đưa ra kế hoạch của mình. You got to stick to your schedule. Bạn phải làm việc nghiêm túc với cái thời khóa biểu đó. You got to be disciplined. Bạn phải làm việc với kỷ luật của mình. Now, yesterday I started talking about this word called transitional figure. Tối hôm qua tôi nói một cái từ gọi là cái thời kỳ chuyển giao đó. A transitional figure is someone that's going to affect everybody around them. Những người mà đang trong giai đoạn là giao thời đó, họ chính là cái người mà làm ảnh hưởng đến những người khác. Your children, Con của bạn, your parents, bố của bạn, your cousins, uncles, your friends, everyone around you. anh em họ của mình, chú bác của mình, những người trong họ hàng của mình. That's what we want you to become as a transitional figure. Đó chính là cái thức bạn trở thành cái người chuyển giao đó. Not only to change your life, but to change all the other lives around you. Không phải là thay đổi cuộc đời của bạn, không, mà thay đổi cuộc đời của những người xung quanh của bạn nữa. And that means you're going to have to make a plan of when you are literally going to read books. Và chính vì vậy bạn phải đưa ra kế hoạch là khi nào là cái thời giờ để bạn ngồi xuống và đọc sách. Listen to books on tape.
đọc sách hay là lắng nghe CD. Write in your journal. Hãy viết nhật ký của bạn. You got to make a decision when you're going to start calling people. Bạn phải đưa ra quyết định là khi nào bạn sẽ gọi người ta. When you're going to go do demos. Khi nào bạn sẽ ra ngoài làm demo sản phẩm. You got to have a plan when you're going to become a gold executive, a ruby, a diamond, a blue diamond. Bạn phải có kế hoạch cụ thể khi nào thành gold, khi nào thành ruby, khi nào thành diamond. Do you realize every one of you get to come to the United States, to my house? Và các bạn phải biết rằng là tất cả các bạn ở đây phải đến nhà tôi bên Mỹ. You get to come over at the Ruby trip and spend time where I live. Bạn phải đến cùng chuyến đi Ruby Trip và đến nhà của tôi để mà thử xem là tôi sống như thế nào. It's the funnest place in the world. Đó là cái nơi tuyệt vời nhất trên thế giới. You can go skiing, Bạn có thể lướt ván, snowmobiling, bạn có thể đi trượt tuyết, great dinners, massages, bạn có thể đi ăn tối, massage. and you get to pick what you want to do. Và bạn có thể chọn lựa là cách thức bạn thích là cái gì. Riding, fishing. Câu cá. You get to pick whatever you want to do. Bạn sẽ chọn là bạn thích cái chơi cái gì bạn When chơi you're cái a đó. blue diamond, Khi bạn thành Blue Diamond you get to go to Las Vegas. thì bạn sẽ qua Las Vegas. You get to go to Clara McDermott's home in St. George. Bạn sẽ đi qua nhà của Clara, McDermott, rồi St. George. Her library is 6,000 square feet. Cái nhà của cổ á là 6.000 mét vuông. You'll be able to spend time with Clara and ask her question. Bạn sẽ trong nhà cổ bỏ thời gian ra với cổ và hỏi cổ những câu hỏi. You'll go to Craig Tillison's Pirates Cove. Bạn sẽ qua nhà của Craig Tillerson, cái căn nhà Pirates Cove của ảnh đó. Distributors just like us Một nhà phân phối như chúng ta thôi. that once had no money, Một cái người mà từng không có tiền, just like us. giống như chúng ta vậy. It is not the money. Không phải là tiền các bạn à, It is the person you become. mà là cái cá nhân tính chất người bạn thành người như thế nào. True wealth is ability. Bạn phải nhớ rằng cái giàu thật sự đó chính là cái khả năng. Do you understand that? True wealth is ability. Bạn có hiểu từ là giàu có thật sự dựa vào khả năng là gì không? It's who you become. You take everything away from me financially speaking. Bạn phải nói nếu bạn lấy tất cả tiền bạc của tôi, tài chính của tôi khỏi người tôi, In one year, một năm sau I'd be a multimillionaire again. tôi là một lần nữa trở thành triệu phú. Why? Tại sao? Because I have developed the skill sets to do it. Bởi vì tôi đã được phát triển một cái kỹ năng để làm điều So đó. my question is, Chính vì câu hỏi tôi đặt ra cho các bạn là who's going to own their life? bao nhiêu người sẽ sở hữu cuộc đời của mình? You have to have a weekly schedule, a monthly schedule, a quarterly schedule, a yearly schedule. Bạn phải có một cái kế hoạch hàng tuần, hàng tháng, hàng quý, hàng You năm. need to plan when you're going to be hang on. Still alive. Bạn phải lên kế hoạch là bạn sẽ làm cái gì trong cuộc đời của mình. You got to literally grab hold of life. Bạn có thể là ôm trọn vẹn cuộc đời của bạn, Own it. sở hữu nó, Own your life. sở hữu cuộc đời của mình. Don't let other people tell you can't do things. Đừng bao giờ để cho người khác nói cho bạn rằng là bạn không làm được. Never let people tell you can't do something. Đừng bao giờ để người khác nói rằng bạn không làm được cái điều gì đó. Đừng bao giờ. You be around people that are like you. Bạn sẽ ở xung quanh những người nào đó giống như bạn. I love you. Tôi yêu các bạn rất là nhiều. So, how many of you actually are going to put together a schedule? Bao nhiêu bạn ở đây sẽ lên cái thời khóa biểu cho mình? How many of you are going to go home Bao nhiêu bạn ở đây sẽ về nhà and beat yourself up again? và một lần nữa lại làm tổn thương bản thân của mình? How many of you guys are going to blame other people? Bao nhiêu bạn ở đây sẽ đổ thừa cho người khác, Your parents, cho bố mẹ của mình, your spouse, cho vợ của mình, your ex-spouse, cho vợ trước của mình, your kids, cho con của mình, the government, cho chính phủ, where you're living. cho nơi bạn sống. It's all right here, Các guys. bạn là tất cả mọi thứ nằm ở đây hết á. You've got to transfer it from here and put it in here. Bạn phải thay đổi bản thân của mình từ đây sang đây. It's got to be in your heart. Tất cả nó phải nằm trong tâm của bạn. All right, I'm going to teach you 4 things you need to do to recruit people. Tôi sẽ hướng dẫn bạn 4 cách thức để bạn bảo trợ người khác, tuyển dụng người khác. Okay, write these down. Các bạn viết nó xuống. This is how I recruit everyone. Đó là cách thức mà tôi bảo trợ tất cả những người khác nè. Number 1, Thứ nhất, build the relationship. xây dựng cái mối quan hệ của bạn. Build the relationship. Xây dựng cái mối quan hệ, That means nó nghĩa là cái gì? you're going to actually ask them questions. Bạn phải hỏi họ những câu hỏi. You're going to find out what's going on in their lives.
Bạn sẽ hỏi cuộc đời họ đang xảy ra chuyện gì. You're actually going to care for them. Bạn sẽ quan tâm đến họ nhiều hơn. You're actually going to find out what's really ticking in their minds. Bạn sẽ suy nghĩ là điều gì sẽ xảy ra trong đầu của họ. And then you're going to penetrate their heart. Sau đó bạn sẽ là người đi vào tim của họ. Because you're going to be sincere. Bởi vì bạn là người rất chân thành. That's step one. Đó là bước thứ nhất. Lépés. Step two, you're going to, so step one is what's going on in their life. Bước thứ nhất là điều gì xảy ra trong cuộc đời của họ. Step two is what's going on in my life. Điều thứ hai là điều gì xảy ra trong cuộc đời của tôi. The one word here I want you to really understand, the one word here is passion. Một cái từ ở đây tôi muốn bạn hiểu đó chính là sự đam mê. When I brought 26 people in 8 hours, Khi mà tôi gặp 26 người trong 8 tiếng đồng hồ đó, they knew I had passion. họ biết là tôi có niềm đam mê. I had already built the relationships. Và tôi đã xây dựng được mối quan hệ của tôi với họ. I already knew what was going on in their life. Tôi biết điều gì xảy ra trong cuộc đời của họ. Step 3, Bước 3, you're going to sell the dream. bạn sẽ là người bán đi ước mơ của mình, nói ước mơ của mình. You see, we have these things called wishes. I wish I were rich. I wish I were handsome. I wish I were beautiful. Tất cả mọi người đều nói là tôi ước gì tôi giàu có, tôi ước gì tôi đẹp trai, tôi ước gì tôi có nhiều tiền I hơn, wish I were strong. tôi ước gì tôi mạnh mẽ hơn, I wish I was healthy. tôi ước gì tôi khỏe mạnh hơn, I wish I was fun. tôi ước gì tôi là người vui tính. And then for a while, we start dreaming about those things. Và trong khoảng thời gian đó chúng ta sẽ ngồi ước mơ về những điều We này. dream about sitting up here in the front. Tôi mơ rằng chúng ta đang ngồi phía trên này, những hàng ghế đầu tiên We này. dream about having the confidence to stand in front of all these people. Chúng ta mơ rằng chúng ta có một cái sự kiện rất là lớn, một hội thảo lớn, chúng ta lên sân khấu và nói chuyện tất cả mọi And người. that's where most of us stop. Most of us stop with the dreams. Tất cả chúng ta dừng lại với ước mơ của mình. The way dreams come into reality is one word, and that one word is action. Và một cái cách thức duy nhất để biến ước mơ thành hiện thực, cái từ đó người ta gọi là Not hành just động. action, but action now. Không phải là hành động không nữa, mà là hành động ngay. You know, there's a slogan by Nike, Có một câu nói của Nike nói thế này. and the slogan went like this: do it. Cái slogan hai từ đơn giản thôi, làm đi. There's a person that I have a lot of respect for who's passed away. Có một người mà tôi rất là tôn trọng, mà người này đã mất rồi, qua đời rồi. His name is Spencer W. Kimball. He said, do it now. I like that better. Do it now. Sell the dream. Tên là Spencer W. Campbell. Anh nói là làm nó ngay đi. Tôi thích câu này hơn. Làm nó ngay đi. Hãy ra ngoài nói ước mơ của mình mọi người đi. You tell people, Bạn nói với mọi người. let me tell you what I'm looking for. Nói với mọi người là để tôi nói cho bạn biết tôi đang tìm kiếm cái gì. Write that down. Let me tell you what I'm looking for. Bạn viết xuống đi để tôi nói bạn biết tôi đang tìm kiếm cái gì. I'm looking for someone that wants to be done in 7 years forever. Tôi muốn tìm kiếm người đó cố gắng chăm chỉ làm việc 7 năm rồi I ngưng không want làm to nữa. find someone that wants to buy castles with me. Tôi muốn tìm người đó sẽ xây dựng một tòa lâu đài cùng với tôi. I want someone that has a yacht Tôi muốn tìm kiếm người đó mà sẽ có một chiếc and du go to the thuyền, beaches of the world. sẽ du lịch vòng quanh thế giới cùng với tôi. I want someone to have a fun time with. Tôi muốn tìm kiếm người nào mà có những thời gian vui vẻ cùng với tôi. You sell the dream. Bạn chính là người bán đi ước mơ đó. That dream, they can hear it in your voice. Và cái ước mơ đó họ có thể nghe được trong lời nói của bạn. They can see it in your eyes. Họ thấy được trong ánh mắt của bạn. That's why that word passion is so important, the word before. Đó chính là do tại sao nói là cái từ niềm đam mê nó quan trọng như vậy. And the last word, and the last thing we're going to do is let me tell you what I'm going to do for you. Let me tell you what I'm going to do. Cái từ cuối cùng ta sẽ nói. Để tôi nói là bạn điều gì đây? We're going to create the ultimate, and here's the key word here, fear of loss. Chúng ta sẽ tạo ra một cái gọi là đỉnh điểm của các bạn nhớ kỹ từ này nha. Đó là sự sợ hãi mất mát. Okay, so the first word is relationships. Thứ nhất, đó là mối liên hệ. The second word is passion. Thứ hai, niềm đam mê. The third word is dreams. Thứ ba, đó là ước mơ. And the last phrase is fear of loss. Và cuối cùng đó là sợ mất mát. You're going to share with them the benefits of playing with you. Bạn sẽ cho họ biết cái lợi thế khi họ chơi cùng với bạn là gì. Kari, everybody you and I know together goes underneath you. Carrie, tất cả những người tôi và bạn biết đều nằm dưới anh hết. Every person in Hungary is going to go underneath you, Kari. Tất cả những người ở Hungary này sẽ nằm ở dưới anh hết, Carrie. Everybody in Romania is going to go underneath you, Tất cả những Kari. người ở Romania sẽ nằm dưới anh hết, Carrie.
I'm either doing it with you or you're not. Tôi sẽ làm cùng với anh hoặc là không cùng với anh, không sao Because hết. if you don't do it, Bởi vì nếu như anh không làm I'm going to go offer this to Otto. thì tôi sẽ gặp Otto để nói cho Otto nghe cái này. So he's either going to be in your upline or he's going to be in your downline. Thì Otto sẽ là upline hoặc là downline của anh. Fear of loss. Tạo ra cái sự sợ hãi mất mát. This takes one word called leadership. Có một cái từ người ta gọi là tính lãnh đạo đó các bạn. Veronica, leadership. Veronica, lãnh đạo. Which these sweet sisters have, right? Những cái điều mà những người chị em tuyệt vời này có, Because they got it from their mother. đó là họ có từ mẹ của họ. Because their mother believed in them. Bởi vì mẹ của họ tin vào họ. Their mother was proud of them. Mẹ của họ tự hào về họ. I was up there in that part of the crowd, right up there, and there's a lady up there that says, "That's my son speaking up there. I'm proud of him." Stand up. Who is that? Và tôi ngồi đây thì có một người phụ nữ dưới kia nói là đó con tôi đang nói đó, tôi tự hào về nó. There she is. She's standing up. I get up in this rafters up, Và bà đứng lên và chỉ về phía này. right down the aisle. Shine Chúng a ta hãy light on her. chiếu đèn phía bà đi. All right, we don't have a light on her, but I know where she is. Đây không có cái đèn trên này. It's believing in people. Nhưng mà tin vào người khác. But even when people don't believe in you, Nghe khi người khác không tin vào bạn you believe in you. thì bạn vẫn phải tin vào bạn. You believe in you. Bạn phải tin vào bạn. This world is built off of leadership. Cái thế giới này được tạo ra bởi những nhà lãnh đạo. Wherever you stand tall. Nghe khi nào bạn đứng, bạn phải đứng thật cao. You stand tall. Bạn đứng thật cao. You'll stand tall because you have goals. Bạn đứng cao bởi vì bạn có mục đích. You'll stand tall because you have a plan. Bạn đứng cao bởi vì bạn có kế hoạch. You stand tall because you will never back down. Bạn đứng cao bởi vì bạn sẽ không bao giờ bỏ cuộc. You'll stand tall because you have vision. Bạn đứng cao bởi vì bạn có tầm nhìn. You'll stand the tallest. Bạn là người đứng cao nhất. You'll stand the tallest when you love yourself, when you love other people, Khi bạn yêu tất cả những người khác. when you serve other Khi people, bạn phục vụ những người khác. when you forget yourself and you think of others first. Khi bạn quên bản thân của mình đi và nghĩ về những người khác. That then when fear will leave you. Đó chính là khi mà nỗi sợ hãi sẽ hướng dẫn bạn, dẫn dắt bạn. There's two things that rule Hãy the nhớ rằng universe. sợ hãi hay đức tin. Fear and faith. Ai Who is sẽ your là người kiểm soát master? cuộc đời của You bạn? can't serve Bạn không thể both. phục vụ You cả hai can't được. have faith and have fear in your body Bạn at the không thể same nào time. có sự sợ hãi và đức tin cái cùng một lúc được. Do you know your worth? Bạn biết bạn xứng đáng như thế nào. Because if you knew your worth, you would treat yourself with better respect. Bởi vì nếu như bạn biết rằng bạn có giá trị như thế nào, bạn sẽ đối xử với bản thân của mình xứng đáng. You'd start keeping a journal on everything that's going on in your life every day. Bạn sẽ viết xuống tất cả mọi thứ xảy ra trong cuộc đời của mình mỗi ngày vào trong And nhật then ký 30 của bạn. days later, you'll read what you wrote 30 days ago. Và 30 ngày sau bạn đọc lại 30 ngày trước bạn And làm cái gì. you'll find yourself growing, Và bạn thấy rằng bản thân bạn sẽ phát triển. getting better, Phát triển tốt hơn, getting stronger. mạnh mẽ hơn. And all of a sudden, it's 2 years down the road, Và bất thình lình 2 năm sau, and you'll see a miracle. bạn thấy một điều kỳ lạ xảy ra. And the miracle will be you. Và điều tuyệt vời đó chính là bạn. You deserve better. Bạn xứng đáng là điều tốt Just hơn. because the government of old has pushed you down, Không phải bởi vì chính phủ đẩy bạn xuống. you now own your life. Bây giờ chính là lúc bạn sở hữu cuộc đời của mình. Or do you? Are you going to own your life forever? Bạn có muốn sở hữu cuộc đời của mình, suốt cuộc đời của mình hay không? I believe in you. Tôi tin vào bạn. I believe in each and every one of you. Tôi tin vào mỗi người bạn ở đây. Each of you have made a major sacrifice of being here today. Mỗi bạn ở đây đều đã hy sinh để có mặt ở trên đây ngày hôm nay. That I respect. Đó chính là điều tôi rất trân trọng. That I honor. Tôi rất trân trọng điều này. You truly are my hero. Các bạn chính là những anh hùng của tôi. My heroes. Anh hùng của tôi. Because I know you are giving up a Vì lot. tôi biết rằng bạn đã hy sinh rất nhiều. And for those of you that have families, Và cho những người nào mà có gia đình, children, and especially those of you that have children and you don't have a spouse at và home, những bạn nào đó mà có con cái nhưng lại không có chồng vợ hay lo cho con cái you của can mình, do this. I will teach you now how to do tôi this. sẽ hướng dẫn bạn cách thức làm ngay lúc này. You will gather your children around you. Bạn hãy gom con cái mình lại xung quanh mình. You will tell your children you have found an opportunity that will change their Và lives. nói với cho chúng rằng là mẹ, bố đã tìm thấy một cái cơ hội nào đó thay đổi cuộc đời của các con rồi. That will change your life.
Nó sẽ thay đổi cuộc đời của các con, That will change our family's life. thay đổi cuộc đời của gia đình chúng ta. This is exactly what I did 7.5 years ago. Đó chính là cách thức mà anh ta làm 7 năm trước. I sat down with my 6 children. Tôi ngồi xuống với 6 đứa con của mình, 6 months, 2 years old. từ 6 tháng đến 2 tuổi, 8 and 10. 8 tuổi, 10 tuổi, 13 and 15. 13 tuổi, 15 tuổi. That's a house full. Đó là cả nhà luôn đó. I sat down with my children and my Tôi ngồi wife. xuống với Đình và vợ của tôi, And I said, và tôi nói thế này: I'm going to do new skin. tôi sẽ làm new skin. My children had never seen me work because I was retired. Con tôi chưa bao giờ thấy tôi làm việc, bởi tôi đã nghỉ hưu rồi. They didn't understand what work was. Nó không hiểu là làm nghĩa là gì. I had retired when my daughter was 9 years old and all the other kids were just little kids. Và tôi đã nghỉ hưu khi mà con gái của tôi là 9 tuổi, những đứa trẻ khác thì còn là con nít thôi. 2 of them weren't even around. Và 2 đứa còn đang khóc I nhè. was at every soccer game, football game. Tôi ở chơi những cái trò chơi đá banh này nọ I kia. was at every basketball game, Tôi tham gia vào tất cả những cuộc thi đấu bóng chày, watching my daughter dance. xem con tôi đi nhảy. And I knew Và tôi that biết we were rằng going to have a huge sacrifice in front of us. chúng tôi phải có một sự hy sinh rất lớn, A huge sacrifice. một sự hy sinh khổng lồ. Didn't know the sacrifice that was about to take place. Và chúng biết rằng là sắp sửa phải hy sinh rồi. My wife did. Vợ tôi biết, She was wondering, và vợ tôi rất ngạc nhiên was I really going to do it? là không biết tôi có làm của nó hay không. She was so excited because I had passion back in my life. Và cô rất hưng phấn vì một lần nữa tôi lại có cái niềm đam mê. As much as I enjoyed my family, Và tôi rất yêu thương gia đình của mình. and as much time as I spent with all my family, Và tôi rất muốn dùng nhiều thời gian của mình để ở cạnh gia I đình của mình had hơn. lost the passion for life. Nhưng tôi đã làm mất đi cái niềm đam mê trong cuộc Because sống. there was more to me than what I was giving. Bởi vì đối với tôi thì cho đi nhiều hơn có nghĩa là ý nghĩa hơn. I had a greater responsibility Tôi có một trách nhiệm rất lớn, than spending every day with my children. đó chính là bỏ ra thời gian của mình mỗi ngày để chơi cùng với con cái của mình. So I told my 2 older children, Tôi nói với 2 đứa con lớn tuổi nhất của tôi: you're going to have to help your mother out các con phải giúp mẹ mình to take care of the kids. để mà chăm sóc các em. Now, for you single mothers and single fathers that have children at home, Nếu như bạn là bố mẹ đơn độc, you're going to have to rely on extended friends and extended family to help watch the kids. thì bạn phải phụ thuộc vào những người bà con họ hàng gia đình của mình hay bạn bè thân của mình để giúp trông chừng những đứa trẻ. That's why Đó là lý do tại you sao have to have a schedule. bạn phải có kế hoạch. All right. I'm going to go ask this individual a question here. Tôi sẽ hỏi từng người đây một câu hỏi. There's someone that I had a little visit with a little earlier today. Cái người mà tôi đã từng qua thăm trước đây rồi, So we're going to have a question, see if I'm answering the question. để xem là họ trả lời như thế nào. Did I answer your question? Tôi có trả lời câu hỏi của bạn chưa? Okay, what was your question? Câu hỏi của bạn là gì? It's the problem with kids So, and work, and these things together. Những vấn đề liên quan đến con cái rồi này nọ kia. How do you deal with work and children? Làm cách nào để anh có thể xử lý giữa công việc và con cái? What sacrifices are you going to make? Những hy sinh nào anh phải làm là gì? It has to be a family plan. Đó phải là một kế hoạch cụ thể. Are you của gia đình married? chúng ta. Bạn có con chưa? How many children do you have? Bạn có nhiêu con rồi? And how old is your child? He's 2 years old. 2 tuổi. I have one kid, and he's 2 years old. 2 years old. Một con 2 tuổi. Now I'm going to ask this question for a Câu minute. hỏi đặt ra thế này: How many of you guys remember anything when you were 2? bao nhiêu bạn ở đây nhớ lại giai How đoạn about 2 tuổi three? của mình? 3 tuổi nhớ không? Brother, That's you fair. ain't got any excuses. It's when they get older, you make excuses to be rich or you make excuses to be poor. Lớn lên rồi nó mới biết được lý do tại sao mà nó giàu, tại sao nó nghèo. You're the one that has to make that decision. Rich or poor? I want to hear it, baby. You're going to have to go through walls to get what you want. Are you willing to go through the wall? Và bạn mới chính là cái người đưa quyết định đó. Em phải vượt qua những bức tường trở ngại để có cái gì mình muốn. Bạn có sẵn sàng vượt qua nó hay không? What is your question?
Thế câu hỏi của bạn là gì? He doesn't have a question. Anh không có hỏi gì hết. He's got a 2-year-old. Anh có 2 đứa con. Go kick some butt. Đi ra ngoài làm việc đi. I work 16 hours a day to 20 hours a day, 6 days a week for 3.5 years. Tôi làm việc 16 đến 20 tiếng một ngày, làm việc liên tục 6 ngày một tuần, làm việc liên tục 3 Now I năm can rưỡi. do whatever I want for the rest of my life. Và bây giờ tôi có được tất cả gì tôi muốn. 3.5 years I busted my chop. 3 năm rưỡi tôi làm việc cực lực. Bạn có sẵn sàng làm việc cực lực hay không? Are you willing to work? Bạn có sẵn sàng làm việc hay không? Okay. Yes. That's the question. I can't answer that for you. Đó là một cái câu hỏi mà tôi không nào trả lời cho bạn được. What was your lame question Thế anyway? câu hỏi của bạn là gì? Now look, seriously. Nhìn này các bạn nè, nghiêm túc nè. This is the hottest the market has ever been in 59 Bạn có biết là years. cái thị trường này 59 năm qua rất là nhiều khó khăn trên toàn thế giới này. Worldwide. Trên toàn thế giới này. Worldwide. Worldwide. Toàn thế giới luôn. It doesn't matter what country you're from. Không cần biết là bạn ở từ quốc gia nào. It doesn't matter whether you're young Không or cần biết là bạn old, trẻ hay già, male or female. nam hay nữ. Hi, ladies. How old are you? Teacher Haru. How old are you? Ten. Em bao nhiêu tuổi rồi? 13 tuổi. 10. All right, and let's see how young this guy is here. Như đây, nhìn xem hai người trẻ như thế nào đây? 6. 6 tuổi. Are you married? Có đám cưới chưa? Single mom. A single Đây là mom. người mẹ đơn độc. You wimp. Đây là một bà mẹ đơn độc nè. Okay, come on. You guys are coming up here in the front Thôi, with me. cả gia đình đây với tôi luôn. Long. Cả nhà lên đây. She's an emerald and she's got a 4th Lên đây, lên đây, child. tất cả lên đây. Tell Wait, us your spot up name. this one I made, you get a case. My Cô name is là Edith. Emerald, có 4 đứa con. My name is Edith Tên là And Eris, where are you from? from Hungary. From Hungary, Page. đến từ Hungary. Look at this beautiful family. Top sweet back. Nhìn cả nhà này xem. Now look. Nhìn xem She's này các going to bạn. make it work. Cổ là người biến nó thành hiện thực. Do you think the little pukas here wants to be here? Bạn nghĩ xem những cái đứa bé này có muốn ở đây không? Do you think they want to be here? Bạn nghĩ là nó muốn ở đây hay không? They don't. Nó không muốn đâu. They rather go play right Nó now. muốn ra ngoài đi chơi á. This is sacrifice. Đó chính là sự hy sinh đó các bạn à. This is what I'm talking about. Đó chính là cái mà tôi nói đó các bạn Okay, à. I want you to sit right. We have now honored them. Bây giờ chúng ta But rất she tôn knows trọng họ. the hard parts in front of her. Biết là sự khó khăn của đối diện là gì rồi. The ugly's going to start. Nhưng mà cái việc xấu xí sắp xảy ra The rồi real đó. sacrifices will happen. Những sự hy sinh sắp phải diễn ra rồi đó. She represents all you single parents right now. Cổ đại diện cho tất cả những bố mẹ đơn độc đang ngồi ở đây. We are honoring all Chúng of tôi you tôn trọng tất cả các bạn. because you have a huge responsibility. A huge responsibility. Bởi vì các bạn có một trách nhiệm lớn, một trách nhiệm rất lớn. You and I need to be a force for good throughout the world. Tất cả chúng ta phải là những người đại diện sự tốt đẹp trên toàn thế giới này. To change the world. You saw Nourish the Bạn Children. thấy được cái chương trình là nuôi dưỡng trẻ em chúng ta chưa? Every 6 seconds there's a child dying of malnutrition around the world. Bạn có biết một ngày trôi qua là 6-7 đứa trẻ chết trên toàn thế giới này? But there are people right here in Hungary and Romania that are having challenges. Nhưng mà ở đây, ở Hungary, Romania này có một số người đang gặp khó khăn. Maybe one of them is you. Có thể là một số người ngồi đây là các bạn. Maybe you feel like it's too big to overcome. Đôi khi bạn nghĩ rằng cái trở ngại đó quá khó để vượt qua. You can do this. For you. Nhưng bạn làm được. I know you can. Tôi biết bạn làm được. I know who you are truly inside. Tôi biết là bên trong tâm hồn We bạn, love bạn you. là người thế nào. Chúng tôi yêu bạn rất nhiều. We respect you. Chúng tôi tôn trọng We bạn. honor you. Chúng tôi tự hào về bạn. It is so imperative that you have to have a schedule. Và phải nói là rất quan trọng khi bạn có một cái thời khóa biểu. Daily, weekly, monthly. Hàng ngày, hàng tuần, hàng You tháng. have to have goals. Bạn phải có mục đích của mình. You got to believe in your goals. Bạn phải tin vào mục đích của mình. You got to be writing in a journal everywhere you go. Bạn phải viết vào cái nhật ký của mình mỗi ngày bạn đi qua làm gì. You have to have that journal right next to your Bạn phải có bed. cái nhật ký để ở kế bên mình mỗi ngày. You need to have sleepless nights. Bạn phải có những đêm mất ngủ. If you go to bed tonight and you can just sleep really easily, Nếu tối nay về nhà mà ngủ ngon thì là ngon. you don't understand what we're Thì doing. bạn sẽ không hiểu mình đang làm cái gì đâu. We're here to change the world. Chúng ta làm thay đổi thế giới.
550 million people in Europe. 550 triệu người ở châu You Âu. are the future leaders. Bạn là những người lãnh đạo. You are the future leaders. Bạn lãnh đạo của tương lai. You are the future leader. Bạn lãnh đạo của tương lai. You are who I believe Bạn chính in. là người mà tôi tin vào các bạn. You are the best of the Các bạn là best. người tuyệt vời nhất của những người tuyệt vời nhất. I'm going to speak later to every one of you this afternoon. Chiều nay tôi nói chuyện một số bạn ở đây. And I'm going to talk a little bit more about goal setting. Và tôi sẽ nói chút xíu nữa về đặt mục tiêu như thế nào. But I want you thinking right now Nhưng tôi bảo bạn hãy suy nghĩ ngay lúc này. what you're going to do right now to change your life Bạn sẽ sẵn sàng làm điều gì để thay đổi cuộc đời của mình. forever, Thay đổi mãi mãi. to affect the children. Để làm ảnh hưởng đến cuộc đời con cái của bạn. This is not about you. Nó phải dành cho bạn. This is about changing the children's life, Đó là thay đổi cuộc đời con cái của bạn. giving them hope. Cho nó có một niềm hy vọng. And if you're 81 years of age in here Khi bạn 81 tuổi and you have nothing và khi bạn không có cái gì hết, and life has not treated you fairly, và khi đó cuộc đời không đối xử với bạn một cách công bằng, you're going to keep a journal. thì bạn vẫn phải viết nhật ký của mình lại. You're going to describe your world right now. Bạn phải định nghĩa thế giới của mình như thế nào. And you're going to talk about being sick and tired of being sick and tired. Và nói là tôi là mệt mỏi chán nản nhất trong số những sự mệt mỏi chán nản. And you're going to go out like a light bulb. Thì khi đó bạn sẽ phát sáng như bóng đèn. Going through life, Và chúng ta phải đi nhanh như ánh sáng. and all of a sudden, boom, it's over. Và cuối cùng mọi thứ đều trải qua hết You rồi. worked hard until you died, Bạn làm việc chăm chỉ cho đến khi mình chết, till you went to a greater place. cho đến khi bạn đến được cái nơi bạn thật sự mong muốn. Each of us have a responsibility. Mỗi người chúng ta đều có một trách nhiệm. First to ourselves, Thứ nhất cho cá nhân của mình, to our spouse, thứ hai cho vợ mình, then to our children, rồi cho con cái mình, and mostly và cuối cùng to a God that has given you life, cho những người đã cho a chúng God ta that cuộc will sống, always be there for you. cho những Chúa Trời đã cho You get ta on cuộc your sống. knees Bạn phải quỳ xuống and ask for help, và hãy nhờ sự and giúp be đỡ, true to what you know is true. và hãy nói thật tất cả gì bạn biết là thật. That day will be the day you are birthed. Đó chính là cái ngày mà bạn tái sinh một lần nữa, When you have made a decision khi bạn quyết định to truly have discipline. để thật sự có được cái sự nghiêm túc. And when you fail, Và khi bạn thất bại you will regroup. thì bạn sẽ một lần nữa đứng lên. You'll be like a little child when he falls. Bạn sẽ như một đứa trẻ khi té xuống, He will get back up nó sẽ again. đứng lên lần nữa. And you will Bạn hãy remember nhớ rằng this ngày day hôm nay, that when you feel like the world's on top of your shoulders, khi bạn nghĩ rằng là bạn đang gánh vác cả thế giới trên vai mình, that Lon said I could do it, và hãy nghĩ rằng bạn có thể làm được, that you'll remember this moment again. và bạn một lần nữa nhớ là giây phút này. You remember the sweet lady down here with her 3 children Bạn nhớ là người phụ nữ dưới này có 3 đứa con and her challenges, và những khó khăn của cổ phải trải qua. and she doesn't have challenges. Và bây giờ thì cổ không còn khó khăn gì hết nữa rồi. We have another group, Force for Chúng ta Good, có một nhóm những người làm việc vì sự tốt đẹp, and these children và những đứa trẻ ở đây that don't have lives like you. không có cuộc sống như bạn. They have EB. Nó có những vấn đề về da, It's when they touch their skin comes off. là khi mà đụng vào da nó là da tróc ra, nó không có cuộc sống tốt đẹp. They take a bath once or twice a week. They wrap every finger, every hand, every arm, every body, part of their body. Họ phải quấn băng tất cả những cái phần tay chân cơ thể của nó lại. They wrap their whole body. It takes them 4 to 5 hours to wrap their body. Quấn băng hết cả người nó lại. Tốn 4-5 giờ đồng hồ để ngồi quấn băng cái người nó lại. So if something bumps up against them, Rồi có điều đó xảy ra, their skin doesn't fall off their body. để da nó không có tróc khỏi người nữa. There's many that have greater problems than anyone in here. Có rất nhiều người ngồi đây đang gặp vấn đề trong cuộc đời của họ. I've lived in China, Tôi sống ở Trung Quốc các bạn à. where 100 people share the same little hole to go to the bathroom. Bạn biết là nơi mà 100 người ở chung mà xài một toilet thôi. Where 100 people use this clay wall to cook. Nơi mà 100 người nấu bằng cái nồi đất á. I've had a chance to go all around the world. Tôi đã có cơ hội đi vòng quanh thế giới And này. the people of Hungary and Romania are blessed. Và những người ở Hungary và Romania này được ban phước. There is nothing you can't do. Không có điều gì là bạn không làm được.
You surround yourself with people that believe in you. Bạn đang ở xung quanh những người nào đó tin tưởng vào bạn. And even when you come to something and you're bankrupt mentally, Và khi nào bạn thật sự là phá sản nghiêm túc đó, you're bankrupt financially, bạn phá sản trong tâm trí, phá sản trong tài chính, you're bankrupt physically, phá sản trong cơ thể mình, you're bankrupt spiritually. bạn phá sản một cách liên quan đến linh hồn mình. You might be bankrupt in all areas. Bạn có thể gọi là phá sản ở tất cả mọi nơi. You in here, you put your arms around them and love them. Bạn vẫn vòng tay quanh người họ và yêu thương họ. We're not going to spend a lot of time with you, Chúng ta sẽ không dành thời gian nhiều cho bạn nữa, but we'll include you. nhưng chúng tôi sẽ dành thời gian cho bạn. Because you and I need to go find the leaders. Bởi vì tôi và bạn sẽ cùng với nhau ra ngoài kia tìm lãnh đạo. There's no one we can camp out with. Không có bất kỳ người nào chúng ta có thể bỏ qua được. I really love you. I respect you. I honor you. Thank you for letting me Tôi yêu các bạn participate rất in nhiều. your Tôi rất yêu các bạn. Olympics. Cảm ơn các And bạn I'll đã see you tham gia later vào this chương trình afternoon. Thế vận hội của các bạn và gặp các bạn chiều nay.